Hồ sơ của em á thì thấy cũng ok đó, nhưng mà còn thiếu chút gì đó để gọi là. À, Ủa tóc sếp. Ôi, tóc tai quan trọng chi em, quan trọng là quà của em, lấy ra tranh xem. Em có thấy ai lấy keo vuốt tóc vuốt chân mày bao giờ chưa? Thấy còn bé áo đen này. Em tặng sáp vuốt tóc cho sếp này nha. Hết keo rồi lại đến sáp vuốt tóc, chẳng lẽ tao lấy sáp này tự vuốt gâu của tao à? Hai đứa em thắng đi. Vậy còn em áo đen này? em á thì là thợ xăm. Em tính xăm hình thằng ship. Xăm hình à? Thế tôi xăm hình gì bây giờ? Hay là em xăm cho ship bộ tóc giả đi. Trời ơi, Linh trời. Từ từ.